Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Ngon hơn bánh tiêu, ăn liền một lần cả chục cái vẫn chưa ngán là có thật. Đối với món bánh hôm nay, Hana chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn. Đặc biệt, bánh để cả ngày, thậm chí qua ngày hôm sau vẫn mềm, không bị khô cứng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ chuẩn bị phần bột. Bột thì Hana sử dụng bột số 13, bột bánh mì 275g. Thêm vào 5g men nở, 3 muỗng canh đường cát. Nếu cô bác, anh chị và các bạn muốn ngon hơn, thì mình thêm vào 1 muỗng canh sữa bột. Không có, mình không thêm, nhưng tốt nhất là mình thêm sữa bột vào, vị bánh sẽ ngon hơn rất là nhiều lần. Sau khi rây đều hỗn hợp bột, mình để qua một bên. Tiếp theo, mình sẽ pha phần chất lỏng cho vào bột. Cô bác, anh chị và các bạn sử dụng một cái trứng gà, bất kể lớn nhỏ tùy ý nhà cô bác, anh chị và các bạn có, miễn sao trứng gà cộng với sữa thì mình sẽ cân tổng cộng là 175g. Nếu cô bác, anh chị và các bạn ở Việt Nam, mình nhớ sử dụng sữa tươi không đường. Khuấy đều hỗn hợp trứng và sữa lên, sau đó cho từ từ vào bột và trộn đều. Mình đừng cho vào một lần kẻo bột bị nhão. Phần bột này có chất lỏng hơi nhiều, nên cô bác, anh chị và các bạn nếu nhồi tay thì mình hơi cực một xíu. Nếu có máy cầm tay hoặc là máy để bàn thì mình sẽ cho phần bột này lên nhồi khoảng 4 phút ở số nhỏ. Hana sử dụng số 2. Sau 4 phút mình sẽ tắt máy, thêm vào 30g bơ lạc và 1/2 muỗng cà phê muối. Lần này mình sẽ nhồi bột ở số trung bình. Vì máy Hana có 12 số, Hana sử dụng số 6, nhồi thêm 5 phút nữa. Sau 5 phút, khi bột và bơ quyện thành một khối thì mình sẽ kiểm tra. Bột bây giờ rất là mềm, nhưng mà không quá nhão. Nếu bột khô, cô bác, anh chị và các bạn thêm một xíu sữa vào. Nếu nhão, mình thêm một xíu bột, nhưng mà đừng nhiều quá, khoảng 1 muỗng cà phê tới 1 muỗng canh là được. Tiếp tục nhồi cho tới khi bột kéo mang. Mình cũng sử dụng mức trung bình để nhồi bột. Thời gian nhồi tùy thuộc vào công suất máy của cô bác, anh chị và các bạn. Hana nhồi thêm khoảng 10 phút. Nếu thấy lâu, sau 10 phút mà bột chưa kéo mang, cô bác, anh chị và các bạn nhớ để cho bột nghỉ khoảng 5 phút. Sau đó mình tiếp tục nhồi, đừng nhồi liên tục. Sau khi nhồi bột xong, cho khối bột ra ngoài bàn, có thêm một ít dầu ăn để chống dính phía dưới. Túm bột thành một khối tròn và chia đều bột ra 30g trên một viên. Với công thức này, Hana làm được khoảng 17 cái bánh. Sau khi chia đều bột xong, mình sẽ bọc kín bột lại để bột không bị khô và lấy từng viên bột ra túm tròn lại. Đây là cách thông thường mình hay dùng để vo tròn viên bột. Với cách làm này, cô bác, anh chị và các bạn có thể thấy phần dưới bột sẽ xuất hiện một rãnh sâu. Rãnh này một chút mình chiên, vô tình bánh bị nứt mặt mà mình không biết. Hôm nay Hana sẽ chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn một cách nhồi bột khác, giúp cho mặt bánh không bị nứt. Mình cũng dùng tay túm các mép bột vào chánh giữa. Nhưng lần này mình không để xuống bàn vo tròn mà mình để lên lòng bàn tay. Phần mép bột vừa túm xong, mình để hơi nghiêng một xíu và dùng bàn tay còn lại vừa đẩy vừa miết cho các mép bột được kết dính lại với nhau. Đồng thời cũng giúp
viên bột được vo tròn đều hơn. Và đây là thành phẩm Hana vừa làm xong. Cô bác, anh chị và các bạn có thể thấy sự khác biệt giữa hai cách vo tròn bột. Một bên thì hõm vào, một bên thì lồi ra. Với cách làm này, phần bột không có lỗ hổng bên trong, nên khi chiên, mình không bị nứt mặt. Sau khi túm tròn bột xong, mình sẽ lăn thêm khối bột vài lần nữa để cho bột tròn và đẹp hơn. Vì bột mềm dễ dính, nếu mà mình lấy lên, bột sẽ dính xuống bàn, chiên bánh cũng bị xi. Vì vậy, cô bác, anh chị và các bạn nhớ lót một ít bột áo phía dưới, đặt bột lên và để bột nghỉ 15 phút. Nhớ bọc kín lại, kẻo bột bị khô. Sau 15 phút, mình sẽ bắt đầu tạo hình. Hana sử dụng hai cái khắp, một cái là 1/3 và một cái 1/4. Hoặc nếu không có, cô bác, anh chị và các bạn có thể dùng tay ấn dẹp bột. Mình sẽ áo đều một lớp bột mỏng, sau đó cho vào cái khắp lớn, dùng cái khắp nhỏ đè lên. Vậy là mình đã tạo hình xong một cách đơn giản và dễ dàng. Sau đó mình sẽ dùng ngón tay trỏ để tạo một lỗ hổng chánh giữa. Hoặc nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình cũng có thể để nguyên, không cần phải làm. Sau khi tạo hình xong, đặt bột lên một miếng giấy nến để một chút mình lấy ra chiên cho dễ. Sau đó, tiếp tục đậy bột và ủ bột cho tới khi bột nở gấp đôi. Thời gian tùy thuộc thời tiết nơi cô bác, anh chị và các bạn ở. Chỗ Hana đang là mùa đông, Hana ủ khoảng 2 tiếng. Bột ủ nở là căng tròn và cầm hơi nhẹ tay. Khi mà mình ấn nhẹ vào, bột đàn hồi trở lại là bột đã đủ nở. Lúc này, mình không cần phải che bột lại. Mình sẽ dỡ nắp ra và để qua một bên. Sau đó, mình sẽ đi đun nóng dầu để chiên bánh. Nhiệt độ dầu thích hợp là khoảng 145 tới 150 độ C. Mình sẽ dùng vợt để cho bánh vào dầu, sẽ không bị nóng tay. Nếu mà bột cô bác, anh chị và các bạn ủ đủ, thì phần bánh cho vào sẽ nổi lên mặt dầu. Nếu bột ủ không đủ, thì phần bột bánh sẽ hơi nặng, cho vào, bánh chìm dưới mặt dầu. Lúc này cô bác, anh chị và các bạn cần đậy lại và để thêm thời gian cho bột nở đủ. Mình sẽ chiên bánh lửa riu riu, lửa nhỏ nhất, cho tới khi bánh nở tròn và vàng một mặt. Lúc này mình mới dùng muỗng nhẹ nhàng trở và chiên mặt còn lại. Cô bác, anh chị và các bạn mình để yên và mình làm như vậy thì phần bánh chiên xong có một đường viền trắng chính giữa, trông đẹp hơn. Thời gian chiên khoảng 4 phút một mặt. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ dùng muỗng đẩy nhẹ để mình kiểm tra phần mặt dưới, coi vàng chưa nha. Đừng để bánh vàng quá, vỏ cứng, ăn không ngon. Sau khi bánh vàng xong thì mình vớt ra để cho ráo dầu và cho phần bánh này nguội bớt. Chỉ cần cô bác, anh chị và các bạn để ý kỹ những gì Hana chia sẻ thì mình sẽ dễ dàng thành công với món bánh này. Bánh này ăn không hoặc là thêm đường vào ăn cũng rất là ngon. Khi vớt bánh ra, cô bác, anh chị và các bạn nhớ để trên một miếng khăn giấy để thấm dầu. Sau khi bánh nguội bớt và ráo dầu, mình sẽ áo một lớp đường bên ngoài giúp cho bánh được ngon hơn. Bánh này ăn nóng hay nguội cũng rất là ngon. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem.